đinh lại trên đây phải resort mặt bay pon đó trên đây phải resort trên phải resort phải sạch xa đó lại Beach Resort Sleep Beach Resort
di sana cara siapa đấy bài anh kia đi anh nhà mặt bán là đi nhà bán nè đây à nè nhà bán nè kia bán chả đang cái kia đây kìa ô giòn cũng trôm này anh ấy cũng nhiều mốt đấy nó cô à đi ngon đấy anh ấy cái gì hơi cô lúc thấy đẹp nha không có thó rồi mình cái sạch khóa cái này nữa hả mấy đồng pi đồng cái đại hồ với su hồ bàn à ô anh mình được học ok cả chắc là đi ăn hô ban đây á sao nó không cháy này càng như vậy cô hay cho nhâm sáng nha mà viên đã tại đi ta ăn này gọi là tăng rồi ồ nè cái này hai rồi nè Untuk anak ini nanti kau cuci. Lưới bữa nay nơi nhau mà mở nhầm nơi lưới lên kia là đầu rồi nó là sai rồi luộc mình anh luộc ấy vâng nó kia ở dưới nhâm rồi mà phụ mê đã vâng mà này cua mà tung với ở ngay nè không về và tôi cây ngô mày Nó nhân hai bữa mắt nó thành hai cái nó học tôi hay là anh ấy kia còn tăng ở dưới mưa đã còn chưa có mình tăng thật nhiệt này đã không quay Facebook chứ nhỉ? nghe như gà tung mà Ngon ốc gì đó. giờ thì đi thấy chúng ta em như Ngon vô làm đau vậy. Cái bữa nay sống phải cô thì ăn cũng giờ tháng phải 3 triệu.
mà nằm